Trường An xin kính chào quý khán thính giả của Đài Á Châu Tự Do. Cuộc bầu cử Tổng thống Pháp nhiệm kỳ 2012-2017 đã diễn ra thật sôi động với hai ứng cử viên Nicolas Sarkozy và François Hollande. Nhiều người đã nhận xét rằng đây là một cuộc bầu cử gây cấn và hồi hộp nhất từ trước đến nay. Ngày 6 tháng 5 vừa qua, cử tri Pháp đã dùng lá phiếu của mình để chọn lựa vị tổng thống tương lai của nước Pháp. Sau lưng chúng tôi là Điện Élysée, nơi cư ngụ và làm việc trong vòng 5 năm sắp tới của vị tân tổng thống Pháp nhiệm kỳ 2012-2017. 4, 3, 2, 1. François Hollande est élu avec 52% selon l'estimation TNS Sofres. Đúng 8 giờ tối giờ Paris. Sau khi các phòng phiếu chính thức đóng cửa, các cơ quan truyền thông đã đồng loạt thông báo sự thắng cử của ông François Hollande, ứng cử viên Đảng Xã hội, đã giành được ngôi vị Tổng thống Pháp với số phiếu 51,67% so với 48,33% của vị Tổng thống tiền nhiệm, ứng cử viên Đảng UMP Nicolas Sarkozy. Ngoài đường phố, tiếng còi xe vang dậy của các ủng hộ viên, hàng trăm ngàn người dân đã tập trung tại công trường Bastille để chào mừng chiến thắng của Đảng Xã hội. Ông Sarkozy với khẩu hiệu La France forte, một nước Pháp hùng mạnh, chủ trương giảm chi tiêu để giảm nợ nần và hạn chế thâm thủng ngân sách đã không thuyết phục được người dân. Trong khi đó, ông François Hollande với khẩu hiệu Le changement c'est maintenant, đây là lúc phải thay đổi. Ông chủ trương phải đầu tư phát triển kinh tế để tạo công ăn việc làm. Ngoài ra, ông Hollande được đánh giá là một người ôn hòa, giản dị, trái với ông Sarkozy là người thích phô trương, hào nhoáng và có cá tính mạnh mẽ. Ông Hollande đã giành được cảm tình của trên phân nửa số cử tri. Cuộc bầu cử được đánh giá là sôi nổi, căng thẳng và diễn ra rất công bằng, minh bạch. Ngay sau kết quả bầu cử, từ Paris, ông Sarkozy đã chúc mừng ông Hollande và cảm ơn những người đã ủng hộ ông. Sau đó, từ thành phố Tulle, ông Hollande cũng đã nói với cử tri của ông rằng ông Sarkozy đã làm tròn nhiệm vụ của ông trong 5 năm vừa qua và ông nói sự thay đổi mà ông hứa hẹn sẽ bắt đầu ngay từ bây giờ. Sự hòa giải của hai người đã từng là đối thủ kịch liệt của nhau đã thể hiện tính dân chủ và văn minh của nước Pháp. Khoảng 80% cử tri đã đi bầu, con số thấp hơn so với năm 2007. Trong đó có 6%, tức 2 triệu người bỏ phiếu trắng và đã có khoảng 8 triệu cử tri không đi bầu. Những con số này nói lên phần nào sự bất mãn của người dân đối với chính quyền đương đại. Một nhà báo Pháp cho rằng, trên thực tế, trong bối cảnh khó khăn hiện tại, dù ai là tổng thống đi chăng nữa, cũng khó có những thay đổi đáng kể. Dĩ nhiên, vì tân tổng thống mới sẽ phải áp dụng một số cải cách, nhưng các giải pháp này chỉ mang tính cách tượng trưng là chính, còn nhìn chung thì nước Pháp cũng sẽ được quản lý như từ trước đến nay. Việc vực dậy một nền kinh tế trong bối cảnh khủng hoảng kinh tế chung của các nước trong khối Âu Châu không phải là một việc dễ dàng. Bên cạnh đó, còn những vấn đề mà nước Pháp phải đối phó như nạn thất nghiệp, vấn đề nhập cư, an ninh xã hội, giáo dục, v.v. Với sự chọn lựa này, người dân Pháp hy vọng sẽ có những thay đổi mới mẻ để đem lại một xứ Pháp phồn thịnh như lời hứa hẹn của vị tân tổng thống nhiệm kỳ 2012-2017. Tường An, thông tín viên Đài Á Châu Tự Do, tường trình từ Paris.